Bạch Ngân, một thành phố nhỏ ở Tây Bắc Trung Quốc, tỉnh Cam Túc. Năm 1988, đây là nơi người ta sinh ra, lớn lên, làm việc và cả đời không cần đi đâu xa. Nơi mọi người biết hàng xóm của mình, nơi cửa nhà không cần khóa. Rồi một buổi chiều tháng 5, một người phụ nữ không xuất hiện như thường lệ. Người ta tìm thấy cô ở trong nhà mình, 26 vết thương trên người. Cảnh sát đến, ghi lại hiện trường, hỏi hàng xóm, không ai thấy gì bất thường. Kẻ ra tay đã biến mất như chưa từng ở đó. Năm 2004, cảnh sát Bạch Ngân dán tờ thông báo khắp thành phố, tiền thưởng 200.000 nhân dân tệ, tương đương khoảng 30.000 đô la Mỹ, cho ai cung cấp thông tin dẫn đến bắt giữ kẻ sát nhân. Không một ai gọi điện. Tờ thông báo phai dần theo mưa nắng, nhưng những cái chết không thể nào phai đi theo. Bạch Ngân là một vùng đất khô và xa xôi, mà người ở các tỉnh khác đôi khi quên mất rằng nó đã tồn tại. Thành phố này mọc lên từ nghề khai mỏ. Khu mỏ bạch kim lớn nhất Trung Quốc nằm gần đây, và dân số chủ yếu là công nhân và gia đình của họ. Không phải nơi người ta nghĩ đến khi nghe đến những vụ án giết người hàng loạt. Đó chính xác là lý do khiến nó kéo dài đến mức không thể tin được. Ngày 26 tháng 5 năm 1988, nạn nhân đầu tiên được tìm thấy trong nhà. Cô 23 tuổi, 26 vết thương trên người và hung khí không tìm thấy tại hiện trường. Điều tra viên ghi nhận dấu vết của kẻ đột nhập qua cửa sổ, không có dấu vân tay rõ ràng, không có nhân chứng thấy kẻ ra vào tòa nhà. Vụ án được phân loại là tội ác ngẫu nhiên, chưa có lý do để nghĩ đến điều gì đó lớn hơn. 6 năm sau vụ đầu tiên, cảnh sát Bạch Ngân ngồi lại và nhìn thẳng vào một thực tế mà họ đã cố tránh. Có phải họ đang đối mặt với một kẻ giết người hàng loạt? Các vụ án có những điểm chung không thể bỏ qua. Nạn nhân đều là phụ nữ trẻ, tất cả đều bị tấn công trong nhà, không phải là ở ngoài đường. Kẻ ra tay để lại ADN tại hiện trường, đủ để xác nhận đây là cùng một người. Nhưng ADN đó không khớp với bất cứ ai trong cơ sở dữ liệu của họ. Và tất cả các nạn nhân khi hỏi lại người thân đều được mô tả là đã mặc gì vào ngày họ chết. Nhiều người trong số đó mặc đồ màu đỏ. Nỗi sợ hãi lan ra theo cách chỉ có thể xảy ra trong một thành phố nhỏ, nơi mọi người biết nhau, nơi câu chuyện về từng nạn nhân gắn liền với những khuôn mặt, một gia đình, một người hàng xóm quen biết. Phụ nữ ở Bạch Ngân không đi một mình sau khi trời tối, họ nhờ người thân đưa đón, và rất nhiều người bắt đầu tránh mặc màu đỏ. Màu sắc mà tin đồn này lan truyền là thứ thu hút kẻ sát nhân. Tin đồn đó hóa ra không phải là tin đồn. 11 vụ án, kéo dài 14 năm. Nạn nhân lớn tuổi nhất ở độ tuổi ngoài 30, nạn nhân nhỏ nhất chỉ mới 8 tuổi. Phần lớn xảy ra ở Bạch Ngân. Một vụ xảy ra ở Bao Đầu, Nội Mông, cách Bạch Ngân gần 400 cây số vào năm 1994, khiến điều tra viên một thời phân vân có phải đây là cùng một kẻ hay không. Kết quả ADN cho câu trả lời đó là cùng một người. Vụ thứ 6 là vụ mà cảnh sát xác nhận rằng họ đang đối mặt với một điều gì đó khác với những gì họ đang từng thấy. Sau vụ đó, hồ sơ tội phạm học mà cảnh sát xây dựng ghi rõ kẻ thủ ác có hành vi không phải là trộm cướp hay bạo lực bốc đồng. Đây là kẻ có sự thôi thúc không kiểm soát được và có tính toán trong cách tiếp cận nạn nhân. Hồ sơ cũng ghi kẻ này biết Bạch Ngân rất rõ, biết các con phố, biết các tòa nhà, biết cách ra vào mà không ai thấy được. Đây không phải là một người lạ từ nơi khác đến. Đây là người đang sống giữa họ. Điều tra viên thẩm vấn hàng nghìn người trong nhiều năm. Họ xây dựng danh sách nghi can, loại trừ từng người một bằng cách so sánh ADN. Họ lấy mẫu ADN của hàng chục đàn ông trong diện nghi vấn. Không một ai khớp. Kẻ giết người không có trong danh sách đó, bởi vì không ai nghĩ đến ông ta. Sau vụ thứ 11 vào năm 2002, kẻ giết người dừng lại. Không ai biết tại sao, không có thêm một vụ nào. Thành phố dần dần quay trở lại nhịp sống bình thường. Nhưng vết thương không đóng lại. Gia đình các nạn nhân vẫn đang chờ đợi. Điều tra viên vẫn không có câu trả lời. Và kẻ ra tay vẫn đang ở đâu đó, sống cuộc đời bình thường của mình. Năm 2004, cảnh sát đặt tiền thưởng 200.000 nhân dân tệ. Nhưng không một ai gọi điện. Vụ án nguội dần. Trong thập niên 2000, hồ sơ vụ án Bạch Ngân nằm trong kho lưu trữ của cảnh sát, không đóng lại. Nhưng cũng không có điều tra viên nào được phân công toàn thời gian để theo dõi nó. Cảnh sát tỉnh Cam Túc đã lập nhiều đội điều tra từ năm 2001, nhưng không một đội nào tiến triển đủ xa.
Vấn đề cốt lõi là họ có ADN của kẻ giết người, đó là một bằng chứng hoàn hảo nếu họ có người để so sánh. Nhưng kẻ thù ác chưa bao giờ bị bắt vì bất cứ tội danh nào khác, không có hồ sơ tội phạm, không để lại dấu vết hành chính nào cho phép cảnh sát khoanh vùng. Ở Trung Quốc vào thời điểm đó, cơ sở dữ liệu ADN quốc gia còn rất hạn chế, không có ADN của ông ta trong hệ thống vì ông ta chưa từng bị bắt giữ lần nào. Kỹ thuật ADN nhiễm sắc thể Y, loại ADN được truyền từ cha sang con theo đường phụ hệ, đã bắt đầu được ứng dụng trong điều tra hình sự ở Trung Quốc từ đầu những năm 2000. Loại xét nghiệm này cho phép cảnh sát không chỉ tìm kẻ thủ ác trực tiếp, mà tìm những người họ hàng theo đường phụ hệ của kẻ đó. Anh em trai, cha, chú bác, con trai. Điều đó có nghĩa nếu bất cứ một người đàn ông nào cùng dòng họ phụ hệ với kẻ giết người bị bắt vì bất cứ lý do gì, và ADN của người đó được nhập vào hệ thống, cảnh sát có thể tìm ra mối liên hệ. Đây là công nghệ, nhưng để nó phát huy tác dụng, cần một điều, đó là may mắn. Cho đến tận đầu năm 2016, một đội điều tra mới được thành lập để xem xét lại hồ sơ vụ án Bạch Ngân. Lần này, với công nghệ ADN nhiễm sắc thể Y đã được cải tiến và cơ sở dữ liệu quốc gia đã lớn hơn đáng kể so với 10 năm trước. Họ nhập lại chuỗi ADN từ hiện trường vào hệ thống và chạy so sánh. Kết quả hiện ra, không có một kết quả khớp trực tiếp, nhưng có một kết quả rất gần. Một người đàn ông đang bị tạm giữ ở Bạch Ngân vì một tội rất nhỏ, không liên quan đến vụ án này. Nhưng chuỗi nhiễm sắc thể Y của ông cho thấy ông ta có quan hệ họ hàng phụ hệ với kẻ giết người. Điều tra viên làm theo từng bước, từ người chú, người bị tạm giữ. Họ lập danh sách tất cả những người đàn ông có quan hệ họ hàng phụ hệ với ông ta, anh em trai, con trai, cháu trai và các thế hệ xa hơn. Họ cần so sánh ADN của từng người trong danh sách đó với ADN từ hiện trường. Không phải tất cả đều sống ở Bạch Ngân, không phải tất cả đều dễ tiếp cận. Nhưng có một cái tên xuất hiện trong danh sách, và cái tên đó có địa chỉ ở Bạch Ngân. Cao Thừa Dũng, 51 tuổi, người gốc thị trấn Thanh Thành, huyện Du Trung, Lan Châu, cách Bạch Ngân 120 cây số. Ông ta chuyển đến Bạch Ngân sống và kinh doanh tạp hóa cùng vợ. Đã kết hôn 30 năm, hai con trai đã trưởng thành. Hàng xóm mô tả ông ta là một người trầm lặng, ít nói, không có gì nổi bật và hoàn toàn không có tiền án tiền sự. Trước khi hành động, điều tra viên cần mẫu ADN của Cao Thừa Dũng để xác nhận. Họ không thể đơn giản bước vào và hỏi. Họ cần làm điều đó theo một cách không gây ra cảnh báo. Đây là thủ tục tiêu chuẩn trong trường hợp nghi phạm chưa bị đặt trong tình trạng chính thức, giám sát, tìm cơ hội lấy mẫu gián tiếp hoặc là tiếp cận theo lý do khác. Cuối cùng, họ đã có được mẫu ADN của ông ta. Kết quả, ADN đã khớp hoàn toàn. ADN của Cao Thừa Dũng trùng khớp với ADN thu thập được từ các hiện trường vụ án kéo dài suốt 14 năm ở Bạch Ngân và Bao Đầu. Người đàn ông mà họ đã tìm kiếm trong suốt 28 năm đang đứng sau quầy tạp hóa, cách đồn cảnh sát chỉ vài trăm mét. Ngày 26 tháng 8 năm 2016, đội cảnh sát tiến vào cửa hàng tạp hóa của Cao Thừa Dũng trên khu phố Bạch Ngân. Ông ta đang đứng phía sau quầy như mọi ngày bình thường. Khi cảnh sát bước vào, ông ta không có dấu hiệu nào cho thấy mình đã chuẩn bị tinh thần cho khoảnh khắc này. Có thể ông ta không nghĩ ngày này sẽ đến. Cao Thừa Dũng không kháng cự, không la hét, không cố bỏ chạy. Ông ta để cảnh sát còng tay và áp giải ông ta ra ngoài một cách im lặng. Như thể điều này đã được quyết định từ lâu và ông ta chỉ đang đợi điều này. Vợ của Cao Thừa Dũng, người đã chung sống với ông ta suốt hơn 30 năm, đứng nhìn theo chiếc xe cảnh sát chở chồng đi xa. Sau khi vụ bắt giữ được đưa tin, bà trả lời phỏng vấn một tờ báo với duy nhất một câu: "Tôi không thể tin đây là sự thật." Khi được hỏi liệu có điều gì bất thường trong những năm chung sống hay không, bà nhớ lại rằng ông ta hay đi vắng nhiều ngày không giải thích lý do. Bà đã nghĩ ông ta có công việc riêng cần được giải quyết, và bà ta không bao giờ hỏi nhiều hơn. Con trai lớn của Cao Thừa Dũng sinh năm 1988, cùng năm mà người cha của anh thực hiện vụ giết người đầu tiên. Hai người con trai của ông ta lớn lên trong ngôi nhà đó, ăn những bữa cơm gia đình và không biết điều gì đang ẩn bên dưới cuộc sống bình thường của họ. Sau vụ bắt giữ, cả hai từ chối trả lời báo chí, và đó là sự lựa chọn mà không ai có quyền được phán xét. Trong phòng thẩm vấn, Cao Thừa Dũng thừa nhận tất cả 11 vụ giết người. Ông ta không chối bỏ, không đòi luật sư trước khi nói. Ông ta khai chi tiết về từng vụ, ngày tháng, địa điểm, nạn nhân với sự chính xác mà chỉ người trực tiếp ra tay mới có thể biết được. Điều tra viên, những người đã nhìn vào hồ sơ này suốt nhiều năm, ngồi nghe trong im lặng.
Cao Thừa Dũng giải thích rằng ông ta đến Bạch Ngân từ một thị trấn quê nhà ở Thanh Thành sau khi cha mất vào cuối thập niên 1980. Ông ta không bao giờ đăng ký hộ khẩu tại Bạch Ngân, vẫn giữ hộ khẩu ở Thanh Thành. Điều đó có nghĩa là tên ông ta không nằm trong danh sách dân cư mà cảnh sát Bạch Ngân dùng để khoanh vùng nghi can. Trong 28 năm, ông ta sống cách hiện trường vụ án đầu tiên chỉ vài cây số, bán tạp hóa, nuôi con, sống như bất cứ một người bình thường nào khác, và tên ông ta không bao giờ có trong bất cứ một danh sách nào của cảnh sát. Năm 2004, khi cảnh sát Bạch Ngân đặt tiền thưởng và công bố hồ sơ tội phạm học về kẻ tình nghi, họ mô tả ẩn dật, ít giao tiếp, kiên nhẫn, có sự ám ảnh và thù ghét đối với phụ nữ. Những người hàng xóm của Cao Thừa Dũng sau này xác nhận phần đầu mô tả đó khá giống với ông ta. Ông ta trầm lặng, ít nói, không hay tiếp xúc, nhưng không ai thấy ông ta nổi nóng hay có hành vi bạo lực. Không ai thấy dấu hiệu cảnh báo nào trong 20 mấy năm ông ta sống bên cạnh họ. Cảnh sát xác nhận thông tin lan truyền trong dân chúng Bạch Ngân suốt nhiều năm là có cơ sở. Cao Thừa Dũng tìm kiếm nạn nhân trong số phụ nữ mặc đồ đỏ. Ông ta theo dõi họ từ ngoài đường, quan sát lộ trình, chờ đến khi họ về nhà một mình. Đây không phải là tội ác bốc đồng, đây là hành vi có quan sát, có chọn lọc, có kiên nhẫn, diễn ra trong nhiều năm và không để lại dấu vết nào đủ để cảnh sát bắt được ông ta. Thôi Hướng Bình, anh trai của một nạn nhân, người bị giết vào tháng 11 năm 1998, bị đâm 22 nhát dao trước khi cổ họng bị cắt, kể lại với báo chí rằng trong nhiều năm, ông đã bắt đầu tin rằng vụ án này sẽ không bao giờ được giải quyết. Người mẹ của anh, khi nghe tin Cao Thừa Dũng bị bắt, đã khóc suốt nhiều tiếng không ngừng. 18 năm sau cái chết của em gái, bà mới có câu trả lời về người đã làm điều đó. 11 gia đình, 11 cái tên, 11 người không bao giờ biết tại sao, và nếu biết, điều đó cũng không thể thay đổi được gì. Câu hỏi tại sao là thứ mà hệ thống pháp lý không bao giờ trả lời thỏa đáng trong những vụ án như thế này. Cao Thừa Dũng thú nhận hành vi nhưng không giải thích lý do. Ông ta không cung cấp động cơ rõ ràng, và tòa án cũng không cần động cơ để phán quyết, chỉ cần bằng chứng. Ngày 29 tháng 8 năm 2016, 3 ngày sau vụ bắt giữ, Bộ Công an Trung Quốc chính thức công bố việc bắt giữ Cao Thừa Dũng. Vụ án ngay lập tức thu hút sự chú ý của toàn quốc và quốc tế, với các tờ báo lớn đưa tin về Jack the Ripper của Trung Quốc vừa bị bắt sau gần 3 thập kỷ. Báo chí Trung Quốc gọi đây là vụ phá án lớn nhất trong lịch sử hình sự hiện đại Trung Quốc, không phải về quy mô tội ác mà là về thời gian. 28 năm từ vụ đầu tiên đến khi bị bắt giữ. Chuyên gia ADN Doãn Quốc Hưng, người đã từng nghiên cứu ứng dụng nhiễm sắc thể Y trong hình sự từ năm 1999, xác nhận đây có thể là lần đầu tiên trong lịch sử Trung Quốc kỹ thuật ADN nhiễm sắc thể Y được ứng dụng chính thức trong một vụ án hình sự. Nếu đội điều tra năm 2016 không có công nghệ đó, hoặc không có người chú của Cao Thừa Dũng bị bắt vì một tội nhỏ, vụ án có thể vẫn còn trong kho lưu trữ đến ngày nay. Phiên tòa xét xử Cao Thừa Dũng diễn ra vào tháng 3 năm 2018 tại Tòa án Nhân dân Trung cấp thành phố Bạch Ngân. Tại phiên tòa, ông ta bị xét xử về các tội danh: giết người có chủ ý 11 trường hợp, cưỡng hiếp, cướp tài sản và xúc phạm thi thể người chết. Ông ta không phủ nhận bất cứ cáo buộc nào. 11 gia đình, những thành viên còn lại của gia đình nạn nhân sau gần 30 năm có mặt theo dõi phiên tòa. Một số thành viên của gia đình nạn nhân đã không còn sống để thấy ngày này. Cha mẹ của một số nạn nhân đã qua đời trong khi đợi câu trả lời. Anh Thôi Hướng Bình đến phiên tòa thay mặt gia đình. Anh ngồi trong im lặng và nghe Cao Thừa Dũng thừa nhận đã giết em gái mình vào tháng 11 năm 1998. Ngày 30 tháng 3 năm 2018, Tòa án Nhân dân Trung cấp Bạch Ngân tuyên án tử hình về tội giết người có chủ ý và cướp tài sản, bổ sung án phạt về tội cưỡng hiếp và xúc phạm thi thể. Toàn bộ tài sản bị tịch thu. Cao Thừa Dũng không kháng cáo. Ngày 3 tháng 1 năm 2019, Tòa án Bạch Ngân đăng thông báo lên Weibo, trang mạng xã hội lớn nhất của Trung Quốc. Bản án tử hình đối với Cao Thừa Dũng đã được Tòa án Nhân dân tối cao phê chuẩn và thi hành. Phương thức thi hành không được tiết lộ. Cao Thừa Dũng chết ở tuổi 54. Hắn sinh năm 1964, giết người lần đầu tiên vào năm 1988, bị bắt năm 2016 và bị xử tử năm 2019. Không có sự bùng nổ cảm xúc lớn ở trên đường phố Bạch Ngân khi nghe tin tức này được xác nhận. Người ta đọc tin
gật đầu rồi tiếp tục một ngày bình thường của mình. 31 năm là quá dài để chờ đợi một khoảnh khắc được gọi là công lý. Khi nó đến một cách nhẹ nhàng hơn người ta tưởng tượng. Vợ và 2 con của Cao Thừa Dũng sống tiếp cuộc đời mà họ không có ông ta. Và với gánh nặng của điều ông ta đã làm đè lên người họ, không có thành viên gia đình nào phát ngôn công khai sau phiên tòa. Vụ án Cao Thừa Dũng trở thành căn cứ để Trung Quốc tăng tốc xây dựng cơ sở dữ liệu ADN quốc gia sau năm 2016. Kỹ thuật ADN nhiễm sắc thể Y lần đầu được ứng dụng chính thức trong vụ án này, được đưa vào quy trình chuẩn của điều tra hình sự. Câu hỏi về quyền riêng tư và giới hạn của việc thu thập ADN đại trà không được tranh luận nhiều ở Trung Quốc. Nhưng đó là câu hỏi mà các quốc gia khác đang đối mặt khi công nghệ này được áp dụng. Người chú của Cao Thừa Dũng không bao giờ biết rằng việc mình bị bắt giữ sẽ dẫn đến điều này, không được nhắc tên trong bất cứ tài liệu nào. Ông ta là mắt xích vô tình kết nối 28 năm điều tra với một người đàn ông bán tạp hóa trên đường phố Bạch Ngân. Nếu người chú đó không phạm tội nhỏ, không ai biết sự thật ẩn giấu suốt gần 30 năm đó. 11 nạn nhân, cảnh sát chỉ công bố bằng họ của từng người trong các tài liệu chính thức để bảo vệ danh tính gia đình. Người trẻ nhất chỉ mới 8 tuổi. Không có một nạn nhân nào của Cao Thừa Dũng được hắn lựa chọn vì một lý do hay một lỗi sai nào đó. Họ được lựa chọn vì màu áo họ đã mặc trong ngày hôm đó, vì con phố họ đã đi qua và vì cánh cửa nhà chưa kịp khóa. Đó là thứ không thể được giải thích bằng bất kỳ lý thuyết tội phạm học nào theo một cách trọn vẹn. Phụ nữ ở Bạch Ngân mặc màu đỏ trở lại sau khi Cao Thừa Dũng bị bắt. Không ai tuyên bố điều đó như một hành động biểu tượng. Nó chỉ xảy ra một cách từ từ, trong vài tháng rồi trở thành bình thường. Vụ án Cao Thừa Dũng thường được kể như một câu chuyện về chiến thắng của khoa học hình sự, về cách ADN nhiễm sắc thể Y đã làm được điều mà 28 năm điều tra truyền thống không làm được. Điều đó đúng, nhưng không phải là một câu chuyện đầy đủ. Câu chuyện đầy đủ còn bao gồm điều này: trong suốt 28 năm đó, kẻ thủ ác đã sống ngay giữa cộng đồng của những gia đình mà ông ta phá hủy. Ông ta bán cho họ thức ăn, ông ta nói chuyện thời tiết với họ trên phố, và họ không hề hay biết. Không có gì trong lý lịch của Cao Thừa Dũng, không có tuổi thơ bất thường, không có sự kiện tâm lý cụ thể nào được biết đến, không có tiền án tiền sự. Không có một điều gì giải thích được những gì ông ta đã làm và kéo dài suốt bao nhiêu năm. Ông ta là một đứa con hiếu thảo chăm sóc cha bận theo lời người thân ở Thanh Thành. Ông ta là một người chồng đi vắng nhiều ngày không giải thích theo lời của vợ. Ông ta là một người hàng xóm trầm lặng không có gì bất thường theo lời hàng xóm ở Bạch Ngân. Điều câu chuyện này để lại không phải là câu hỏi về hung thủ. Hắn đã bị bắt, đã bị xử tử, tên hắn đã được ghi chép vào hồ sơ tư pháp của Trung Quốc. Điều nó để lại là câu hỏi về 28 năm đó, về những gia đình đã sống với mất mát mà họ không có câu trả lời, về một thành phố đã học được cách sợ hãi một màu sắc, và về tất cả những điều chúng ta nghĩ mình biết về những người xung quanh mình. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Hy vọng các bạn sẽ tiếp tục ủng hộ những series trên kênh Thế giới ngàn lớp.